Thưa đại chúng, hôm nay là ngày 23 tháng 11 năm 1995. Chúng ta đang ở bên sông Thượng và chúng ta bắt đầu bài pháp thoại đầu tiên của khóa tu mùa đông năm 1995. Chủ đề của khóa tu này nó cũng là một với chủ đề của khóa tu mùa đông năm ngoái, nghĩa là truyền thống sinh động của thiền tập. Chúng ta nên biết rằng thiền tập trước hết là dừng lại. Dừng lại tức là một phép thực tập rất quan trọng. Tiếng Việt là chỉ. Tại sao chúng ta phải dừng lại và chúng ta dừng lại cái gì? Trước hết á, mình có thể nói rằng dừng lại là dừng lại cái sự đi hoang của mình. Tại vì chúng ta có thể là đang đi hoang. Mỗi chúng ta đều có quê hương, đều có tổ tiên, đều có cha mẹ, đều có gốc rễ, đều có cơ hội, có hạnh phúc, có an lạc. Nhưng mà tại vì một cái biến cố nào đó, một cái lý do nào đó mà chúng ta đã đi hoang. Running away from home. Và dừng lại ở đây, trước hết là dừng lại cái sự đi hoang của mình. Mình biết rằng mình đã đi hoang và mình muốn dừng lại. Khi mình đi hoang thì là mình vấp phải những cái khổ đau, những cái tai nạn, những cái hiểm nguy, và mình có thể tán thân thất mạng, nghĩa là mình có thể chết, và mình phụ cái lòng yêu thương và trông đợi của tổ tiên mình, của nòi giống mình, của cái gốc rễ của mình. Alphonse Daudet có viết một cái truyện ngắn gọi là Con dê con của ông Seguin, La Chèvre de Monsieur Seguin. Trong vườn của ông Seguin, ông có rất nhiều hoa cỏ, và ông rất thương con dê con của ông, và ông muốn con dê con của ông có hạnh phúc ở trong cái khung viên của cái vườn ông, dư sức, dư cỏ, dư nước. Nhưng mà con dê con ở lâu nó buồn, thành nó một bữa đó nó nhảy ra ngoài. Và ông Seguin, ông thấy nguy hiểm cho con cừu của mình, con dê của mình lắm, tại vì đi ra ngoài thế nào cũng bị con chó sói nó ăn thịt. Cho nên ông mới nói với là con dê con, nói là con có được ra khỏi cái khung viên này nguy hiểm. Nhưng mà con dê của ông Seguin không có nghe lời, vì vậy cho nên ông nói như vậy thì ta phải nhốt con trở lại. Thì ông mới bỏ con dê con của ông vào trong một cái nhà, rồi ông đã đóng cửa lại. Nhưng mà ông quên đóng cái cửa sổ. Thành ra một buổi chiều nào đó, con dê nó nhảy ra khỏi cửa sổ và nó đi vào trong rừng. Và chiều hôm đó nó gặp chó sói. Và ông Seguin khám phá ra được là con dê của mình đã bỏ mình đi rồi. Thì ông mới ra ngoài vườn, ông cầm một cái còi, ông có thổi để kêu nó trở về. Trong khi đó thì con dê đang gặp chó sói,
và nó phải một mình chống cự với chó sói. Rồi nhà văn Alphonse Daudet nói rằng con dê này nó chiến đấu mãnh liệt, nó chiến đấu suốt đêm với con chó sói. Và buổi sáng mai, sáng ngày hôm sau khi mặt trời lên thì nó lạ sức và con chó sói nó ăn thịt con dê. Và Daudet có nói rằng là chiều hôm qua khi mà chó sói xuất hiện thì nó kêu hu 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 hu, đồng thời nó nghe tiếng còi của ông Sergei, con ơi về trở về, con ơi trở về, nhưng mà trễ rồi. Rồi chó sói đã xuất hiện và con dê nó đã chiến đấu con chó sói suốt đêm, và nó cầm cự cho đến sáng thì nó ngã quỵ rồi con chó sói ăn thịt nó. Trong mỗi chúng ta đều có một con dê của ông Sergei. Chúng ta có khuynh hướng muốn bỏ nhà ra đi, bỏ tổ tiên, bỏ ông bà, bỏ cha mẹ, bỏ văn hóa, bỏ gốc rễ chúng ta mà ra đi hoang. Cái hạt giống đi hoang, hạt giống cô hồn của chúng ta người nào cũng có hết á. Và có khi đi hoang rồi thì không có cơ hội để trở về nữa. Vì vậy cho nên chỉ có nghĩa là dừng lại cái sự đi hoang, trở về. Có thể là chúng ta đi hoang là do một cái nguyên cớ nào đó rất là nhỏ. Đôi khi một con bướm, hay là một đám mây, hay là một mùi hương, hay là một sợi tóc, nó làm cho chúng ta bỏ nhà, bỏ quê hương, bỏ ông bà, bỏ đất nước mà đi. Trong cái bài lỡ bước sang ngang, lỡ bước tức là bước một bước lỡ, faux pas. Chỉ cần một bước lỡ thôi là mình đi luôn. Một lần sảy bước ra đi là không hẹn một ngày về nữa đâu. Đó là thơ của Nguyễn Bính. Trong cái bài lỡ bước sang ngang, Nguyễn Bính còn có nói là em đừng khóc nữa em ơi, dẫu sao thì sự đã rồi nghe em. Một đi, bảy nổi, ba chìm, trăm cây ngàn đắng, con tim héo mòn. Cái nàng Kiều của chúng ta đi luôn 15 năm, nhưng may nhờ có sư chị Giác Duyên đưa về. Còn chúng ta đi đã tới 15 năm chưa? Và chúng ta có sư chị Giác Duyên đưa chúng ta về hay không? Cái ngày mà người ta đem xe, người ta chở Thuyết Kiều đi, đùng đùng gió dục mây vần, một xe trong cõi hồng trần như bay. Tự nhiên mình đang sống một đời sống an lành như vậy, có một cái cơn gió lốc nó nổi lên, bao nhiêu là cát bụi nó tung trời và nó cuốn mình đi theo. Mình trở nên một kẻ đi hoang, mình luân lạc xứ người, tháng này sang tháng khác, năm này sang năm khác. Và nếu chúng ta nhìn lại thì chúng ta thấy rằng cái quãng đời trong quá khứ của chúng ta nó giống như là một cái giấc mơ. Và sực tỉnh giấc mơ thì chúng ta muốn trở về. Ngày xưa có một người học trò đi thi hỏng, và trên con đường trở về nhà thì anh ta vừa đói vừa mệt, ghé lại nơi cái thảo am của một ông đạo vào buổi chiều.
Thì ông Đạo thấy anh chàng sinh viên mệt nhoài, đuối sức, chán nản, mới thương, mới cho ở lại. Anh anh nằm đây, anh ở lại đây nằm nghỉ đi. Tôi đang nấu một nồi cháo, cháo kê. Kê tiếng Anh là gọi là millet. Và khi mà cháo chín tôi sẽ mời anh ăn một bát. Đạo này sống rất là đơn giản. Thì anh chàng ngủ thiếp đi và trong giấc mơ anh ta thấy anh thi đậu. Thi đậu bằng tiến sĩ. Thi đậu nghe. Rồi sau đó được vua thương gọi để gả công chúa, được cất nhắc làm một chức quan rất lớn ở trong triều đình, danh vọng quyền thế rất lớn. Rồi một năm nào đó có giặc tới xâm chiếm ở biên cương, thì phò mã được lệnh của vua thống lĩnh quân đội để ra ngăn giặc ở biên giới. Nhưng mà tại vì không có giỏi về cái nghề binh cho nên để cho thua xiển luyện, và vua ra lệnh chém đầu. Thì trong pháp trường, khi mà lính tráng dàn ra đánh 3 hồi trống trước khi chém đầu, thì anh ta hét lên. Và lúc anh ta hét lên trong giấc mơ như vậy, thì ông Đạo mới đưa tay vỗ vỗ và thức anh ta dậy. Thì khi anh ta thức dậy thì thấy mình đang nằm ở trong cái cốc của ông Đạo. Ông Đạo hồi nãy giờ đang ngồi để chăm sóc cái nồi cháo kê. Ông nói, ông mỉm cười, ông nhìn anh, ông nói: anh ngủ say quá. Cháo kê đã chín rồi, thôi anh ngồi dậy đi, cùng ăn cháo với tôi. Thì cái người sinh viên thi hỏng này mới thấy rằng chỉ trong một giấc mộng ngắn, thời gian để đủ nấu chín một cái nồi cháo kê, mà anh ta đã trải qua không biết bao nhiêu là lên xuống, thăng trầm, khổ vui. Đi thi đậu, được gả công chúa, được lên chức, đi ra đánh giặc thua, bị đem ra pháp trường chặt đầu. Tất cả những cái hiện tượng đó, tất cả những cái gì nó xảy ra đó rất là nhiều, nhưng mà tất cả đều xảy ra trong khoảnh khắc của một nồi cháo kê mà thôi. Thì anh ta mới giật mình. Anh ta nói rằng mình đi theo đuổi cái gì? Mình đi theo đuổi cái gì? Mình đã bị cái gì nó kéo mình đi? Một con bướm, một bông hoa, một đám mây, một sợi tóc. Tất cả những cái điều đó có thể kéo mình ra khỏi cái quê hương của mình, cái gốc rễ của mình, cái tổ tiên của mình đã đi hoang. Và cái khi mình thức dậy thì nhờ có ông Đạo, mình biết rằng đây là lúc mà mình phải trở về. Mình đã đi hoang lâu quá rồi. Mình đã tàn phá cuộc đời của mình nhiều quá rồi. Đây là lúc mà mình phải trở về với gốc rễ, trở về với tổ tiên, trở về với cái true home của mình, trở về với cái an lạc, cái hạnh phúc, cái thảnh thơi của mình.
Trong đạo Bụt có danh từ gọi là trôi lăn, chìm đắm. Trong cái cuộc đi hoang, chúng ta luôn luôn bị luân lạc, bị trôi lăn, bị chìm đắm. Và cái sự trôi lăn chữ luân có nghĩa là nó lăn tròn. Nó có cái bánh xe, tức là nó lăn tròn như vậy. Và khi mà mình lăn tròn thì mình đi lạc, gọi là luân lạc. Và cái sự lăn tròn đó nó tiếp diễn trong mỗi giây phút. Nói nghe thì tức cười, nhưng mà tất cả chúng ta đang lăn tròn như vậy đó. Chụp hình thì không có thấy, nhưng mà trong tâm chúng ta đang lăn từ chỗ này sang chỗ khác. Chúng ta bị trôi, bị phiêu dạt, bị lăn tròn. Và chữ trầm nó có nghĩa là chìm xuống, chết đuối. Chìm đắm và trôi lăn thì gọi là trầm luân. Cho nên khi mà chúng ta bước vào thiền đường, mở cửa thiền đường và bước vào, thì chúng ta đọc bài kệ vào thiền đường thấy chân tâm, một ngồi xuống dứt trầm luân. Nghĩa là chúng ta bước vào thiền đường là để chấm dứt cái sự trôi lăn. Chúng ta trôi lăn trong cái tâm tưởng của chúng ta. Cái sự trôi lăn của chúng ta nó xảy ra trong từng giây từng phút của đời sống hàng ngày. Có khi chúng ta đang mặc áo tràng, mặc áo Nhật Bình, có khi chúng ta đang chắp tay, chúng ta đang đi, đứng. Nhưng mà kỳ thực nó có cái sự trôi lăn đang xảy ra ở trong tâm của chúng ta. Đại chúng đang đi thiền hành, theo nguyên tắc thì người nào cũng an trú trong chánh niệm, cũng bước những bước vững chãi và thảnh thơi, cũng đưa cái an và cái lạc vào trong tâm. Nhưng mà chúng ta cùng đi với đại chúng, mà chúng ta đang trôi và đang lăn. Chúng ta đang trầm luân ngay trong khi chúng ta đi thiền hành. Đại chúng đang ngồi thiền tọa, và đại chúng mỗi người đang thực tập hơi thở chánh niệm. Thở vào, mình biết là mình thở vào. Thở ra, mình biết là mình đang thở ra. Thở vào, mình thấy tâm mình tĩnh lặng. Thở ra, miệng mình mỉm cười. Người ta đang thực tập như vậy, còn mình thì cũng ngồi như người ta, cũng ngồi trên tọa cụ như người ta, cũng xây mặt vào vách, mà mình đang trôi lăn ở trên cái tọa cụ của chính mình. Đại chúng đang ngồi ăn cơm im lặng, tâm nó để ý tới thức ăn tặng phẩm của đất trời. Tâm nó hoan hỷ vì thấy rằng mình đang được bao vây xung quanh bởi các sư anh, sư chị, sư em và những người
trong tâm thân. Cái an lạc, cái hạnh phúc nó có, trong khi đó mình cũng ôm mình bác, mình cũng ăn im lặng, nhưng mà trong tâm mình đang đi hoang, mình đang chìm đắm. Thành ra cái sự đi hoang đó, cái sự chìm đắm đó, nó xảy ra trong từng phút từng giây trong con người của mình. Và vì vậy cho nên thực tập thiền quán trước hết là phải chấm dứt sự đi hoang. Vì vậy cho nên khi chúng ta mở cửa thiền đường, chúng ta bước vào một bước, thì chúng ta quán niệm rằng vào thiền đường thấy chân tâm, một ngồi xuống dứt trầm luân. Chỉ với một bước thôi, chúng ta trở về quê hương của chúng ta liền lập tức, và chúng ta chấm dứt sự đi hoang. Chấm dứt sự đi hoang, dừng lại là một quá trình thực tập. Chúng ta ở đây 7 ngày, hay là 10 ngày, hay là 3 tháng, thì 7 ngày, 10 ngày, 3 tháng đó là để mà thực tập sự chấm dứt đi hoang. Chúng ta chấm dứt trong khi ăn cơm, chấm dứt trong khi đi thiền hành, chấm dứt trong khi làm công việc chấp tác, chấm dứt trong khi ngồi thiền. Không giờ phút nào mà chúng ta không có thực tập cái sự trở về, cái sự chấm dứt đi hoang. Tổ tiên của chúng ta, gốc rễ của chúng ta luôn luôn kêu gọi chúng ta về, nhưng mà chúng ta không có lắng tai nghe. Khi ông Sagan, ông đem cái trumpet của ông, cái còi của ông ra, ông có thổi, ông rất là cưng cái con dê của ông. Nhưng mà con dê đó, con dê con của ông Sagan không có chịu về, cho đến khi gặp con chó sói. Và khi mà gặp con chó sói rồi thì cái tiếng kêu kia không còn hiệu lực nữa, muốn về cũng không kịp. Thành ra trong những cái lúc mà sự trở về còn có thể thực hiện được thì chúng ta phải thực hiện cái sự trở về đó. Trong kinh Lăng Nghiêm, ở trong chương Bồ Tát Thế Chí Niệm Bụt đó, thì có một câu rất hay. Câu đó nói như thế này, là Bụt đó là tổ tiên của chúng ta, Bụt là cha mẹ của chúng ta, Bụt nhớ thương chúng ta như là mẹ nhớ con. Nhưng mà nếu đứa con nó bỏ nhà nó ra đi, nó không thèm nghĩ tới mẹ, thì mẹ có nhớ đến cách mấy cũng có ích lợi gì. Trái lại, nếu đứa con thức tỉnh, chợt nhớ lại mẹ, muốn trở về, thì cái phép lạ nó xảy ra. Nếu đứa con cũng nhớ mẹ như là mẹ đang nhớ con, thì là mẹ con sẽ được đoàn tụ, và đời đời kiếp kiếp sẽ không có xa nhau nữa. Cái hồi còn nhỏ, thầy đã thuộc cái câu đó rồi. Thập phương Như Lai, lân niệm chúng sanh như mẫu ức tử. 10 phương các đức Như Lai thương nhớ chúng sanh như là mẹ nhớ con. Nhược tử đào thể túy ức hà vi. Nếu đứa con nó trốn, nó chạy, nó trốn tránh, nó chạy đi, thì nhớ như vậy có ích là gì đâu. Tử nhược ức mẫu như mẫu ức thời, mẫu tử lịch sinh bất tương vi viễn. Nhưng mà nếu đứa con nó nhớ mẹ nó như là mẹ nó nhớ nó, thì như vậy là đời này sang đời khác, mẹ con sẽ được cùng ở chung với nhau, không bao giờ xa lìa. Nếu nhược chúng sinh tâm, ức Phật niệm Phật, hiện tiền đương lai nhất định kiến Phật, khứ Phật bất viễn. Nếu cái lòng của chúng sanh nhớ tới Bụt mà trở về, thì sẽ có cái sự gặp gỡ, sẽ có cái sự đoàn tụ giữa chúng sinh và Bụt trong hiện tại và trong tương lai. Đó cũng là nói về cái sự trở về.
cái sự đi hoang của chúng ta nó đã trở thành ra một cái thói quen, một cái tập khí. Và khi thực tập chúng ta phải nhận diện ra được cái tập khí đó. Chúng ta đi như là bị ma đuổi. Chúng ta ngồi ăn như là cái nhà chúng ta đang cháy, ngồi không có yên. Chúng ta ngồi như là có lửa đốt ở dưới bàn tòa, không có ngồi yên. Chúng ta luôn luôn muốn nhổm dậy, muốn chạy. Và cái điều đó nó trở thành là một thói quen. Và khi mà chúng ta thấy rằng chúng ta nhất quyết phải trở về, thì chúng ta phải nhận diện được cái tập khí đó. Mỗi khi cái tập khí đi hoang, mỗi khi cái tập khí bất an, không có khả năng an trú trong hiện tại, mỗi khi cái tập khí đó nó nổi lên thì chúng ta phải nhận diện nó. Và vì vậy cho nên cái sự thực tập dừng lại nó đi đôi với cái sự thực tập nhận diện cái thói quen xấu của mình, cái tập khí của mình. Đi chẳng hạn là một cái phương pháp rất là mầu nhiệm để thực tập dừng lại. Ở tại Lăng Hồng á, thì khi mà quý vị mới tới, thì quý vị hãy thực tập cái chuyện, cái sự dừng lại bằng cái phương pháp đi. Tuy là đi nhưng mà mình đã dừng lại. Bất cứ đi đâu, mỗi khi mà chúng ta có cái nhu yếu muốn đi từ chỗ này sang chỗ kia, thì chúng ta đều thực tập cái phương pháp thiền hành. Tại vì thiền hành là một cái pháp môn rất là mầu nhiệm để mà dừng lại. Thiền hành tiếng Việt gọi là đi thiền. Đi mà đi trong cái tư thế dừng lại. Từ cái phòng của chúng ta mà đi tới thiền đường, từ cái phòng của chúng ta mà đi tới nhà bếp, từ cái phòng của chúng ta mà đi tới nhà tắm. Mỗi khi mà chúng ta cần phải đi, giờ chúng ta chỉ cần đi 4 hay 5 bước mà thôi, chúng ta cũng phải áp dụng cái phương pháp gọi là đi thiền. Cố nhiên mỗi ngày chúng ta có một cái cơ hội để tập thiền hành chung với đại chúng. Nhưng mà nếu chỉ thực tập mỗi ngày một buổi thì không có đủ. Tại cái thói quen của chúng ta rất lớn, cái thói quen trôi lăn của chúng ta rất lớn. Mà chúng ta trôi 23 giờ một ngày mà chỉ thực tập thiền hành 1 giờ trong một ngày thì làm sao đối địch với 23 giờ đồng hồ đó. Vì vậy cho nên chúng ta phải thực tập thiền hành cả ngày. Bất cứ cái lúc nào mà cần phải di chuyển từ chỗ này sang chỗ khác là phải thực tập thiền hành. Ở tại Làng Hồng là phải làm như vậy. Nếu mình ở đây 7 ngày là mình thực tập 7 ngày. Mình ở đây 10 ngày là thực tập 10 ngày. Vẫn đừng có bỏ một bước chân nào mà không thực tập. Rất là uổng. Chúng ta có cái bài đã về, đã tới. Bây giờ ở đây. Vững chãi thảnh thơi. Quay về nương tựa.
là một trong những cái bài rất dễ và rất mầu nhiệm để có thể áp dụng vào việc đi thiền. Khi mà chúng ta bước một bước thì chúng ta nói là tôi đã về. Khi mà mình bước một bước thứ hai thì chúng ta nói là tôi đã tới. Đó là khi mà đi chậm, gọi là đi kinh hành. Đã về là lúc mình thở vào, đã tới là lúc mình thở ra. Đã về, đã tới. Và nếu mình muốn đi mau thì mình cũng có thể đi mau. Khi mình thở vào, mình có thể đi 2 bước hay là 3 bước và mình nói đã về, đã về, đã về. Khi mình thở ra, mình có thể đi 3 bước mà nói đã tới, đã tới, đã tới. Đã về, đã về, đã về, đã tới, đã tới, đã tới. Và mình lặp lại đã về, đã về, đã về, đã tới, đã tới, đã tới. Tại vì trong cái giáo lý của Bụt đó, cái sự sống nó nằm trong phút giây hiện tại. Và nếu mình đi hoang thì là mình lạc vào quá khứ, mình lạc vào tương lai và mình đánh mất sự sống. Cho nên đã về đây tức là trở về với cái giây phút hiện tại. Và chính cái giây phút hiện tại đó là chìa khóa nó mở cửa cái quê hương của mình. Cái true home của mình, mở cái cửa, mở cửa cái quê hương của mình. Và cái sự đi về của mình nó không cần phải tốn thời giờ nhiều. Chỉ cần có chánh niệm, chỉ cần nương vào hơi thở thì một bước chân thôi đủ để đưa mình về với quê hương của mình. Nó hay ở chỗ đó. Nhưng mà phải thực tập cho cái sự vững chãi, cho cái sự trở về của mình nó trở thành sự vững chãi. Vậy thì giá dụ mình được ở Làng Hồng 1 tháng thì mỗi ngày mình đều phải đi như vậy. Cố nhiên là cái tập khí, cái thói quen xấu của mình nó tiếp tục nó đẩy mình đi như là bị ma đuổi. Và mỗi khi mà mình nhận diện ra được là mình đang chạy theo ma, bị ma đuổi, thì mình mỉm cười, rồi mình trở về với cái sự thực tập đã về, đã tới. Ma đây là ma thất niệm. Ma thất niệm, ma quên lãng, ma thói quen. Nó có thật, ma có thật. Và chúng ta đối trị với ma bằng chánh niệm, bằng hơi thở. Chúng ta phải nhận diện con ma, chúng ta mỉm cười với nó và chúng ta trở về với chánh niệm thì ma không có làm được gì mình nữa. Đã về, đã về, đã tới, đã tới. Về đâu? Tới đâu? Chúng ta biết rằng đã về với sự sống, đã về với quê hương, đã về với tổ tiên. Và sự sống, quê hương và tổ tiên nó nằm ở bây giờ và ở đây. Chúng ta có thể sau 5 phút, 10 phút thực tập bây giờ, bây giờ, bây giờ, ở đây, ở đây, ở đây. Cái bài tập thứ nhất này nó cũng giống như bài tập thứ hai, cùng một cái loại thực tập là trở về.
Tại vì bây giờ và ở đây là cái điểm duy nhất mà mình có thể tiếp xúc được gốc rễ, tiếp xúc được quê hương, tiếp xúc được cái tổ tiên và cái hạnh phúc của mình, là cái điểm này, là cái điểm bây giờ ở đây. Và thiền tập trước hết á, là tiếp xúc với cái điểm đó để thực hiện một cái sự trở về. Này là cái không gian, này là cái thời gian, và sự giao tiếp của hai cái đó là cái điểm here and now. Thực tập ở làng hồng, thực tập ở trong tăng thân, nó có cái lợi điểm là chúng ta luôn luôn được nhắc nhở. Tại vì các sư anh, các sư chị, các sư em, mọi người cùng đang thực tập như vậy. Và nếu mà chúng ta bị ma thất niệm nó kéo đi, thì chúng ta có cái cơ hội thấy được sư anh đang thực tập, thấy được sư em đang thực tập, thấy được sư chị đang thực tập. Và nhờ cái sự thực tập của những người đó mà chúng ta trở về được với cái chánh niệm của chúng ta. Còn nếu chúng ta ở trong một cái căn nhà một mình ở trong thành phố, thì chúng ta cứ bị con ma thất niệm nó kéo đi dài dài. Tại vì không có ai ở đó để mà nhắc cho mình cả. Không có sư chị giác duyên. Giác duyên tức là những điều kiện để thức dậy, để tỉnh thức, gọi là giác duyên. Còn ở tại làng hồng á, thì nhìn phía trước cũng thấy sư chị giác duyên, nhìn phía sau cũng thấy sư chị giác duyên, ngoái nhìn sang bên tay trái cũng thấy giác duyên, nhìn bên phải cũng thấy giác duyên. Chúng ta có những điều kiện nhắc nhở chúng ta. Cái đồng hồ cũng làm sư chị giác duyên, cái chuông cũng làm sư chị giác duyên, cái điện thoại cũng đóng vai trò của sư chị giác duyên. Chúng ta có rất nhiều cơ hội để trở về với cái điểm chính yếu bây giờ và ở đây, cái chìa khóa để mà mở cửa thế giới của quê hương, thế giới của an lạc, để chúng ta có thể trở về. Vậy thì đi thiền hành là một trong những phương pháp dừng lại để trở về quê. Và nếu mình về tới làng hồng mà không có thực tập đi thiền hành thì về để làm gì? Tại vì thiền hành là một phương pháp rất quan trọng ở làng hồng. Có nhiều người nghĩ rằng thiền là chỉ có ngồi thiền tọa thôi, nhưng mà không có đúng. Mà tại làng hồng chúng ta thực tập thiền trong khi đi, trong khi ăn cơm, trong khi làm việc, trong khi nấu cơm. Và chúng ta phải học những cái điều đó. Có vài vị thượng tọa ở Huế, ở Hà Nội viết thơ về, cho biết rằng khi mà họ được xem những cái bộ băng giảng về Phật pháp căn bản, về 57 tuần di biểu, thì họ rất là làm sung sướng, cảm thấy Phật pháp rất là mầu nhiệm, rất là lợi lạc. Và họ ngỏ ý muốn xin thêm băng và video để học. Thì mình có khuynh hướng muốn trả lời cho họ biết rằng những cái bộ băng video, những cassette đó nó không phải là tinh ba của làng hồng. Cái tinh ba của làng hồng, cái quý nhất của làng hồng là được thực tập ở trong tăng thân. Và thực tập trong tăng thân mình thực hiện được chuyện trở về. Và cái chuyện đó không có thể nào thực hiện được trong cái phòng của mình hay trong cái chùa của mình bằng cách nghe cassette hay là coi video. Ở tại làng hồng chúng ta có những cái mà không có thể thâu được vào trong băng. Ví dụ như cái sự thực tập xây dựng tăng thân, community building. Cái đó
Chỉ có thể thực tập khi mà chúng ta sống chung với nhau, chúng ta chung đụng với nhau, chúng ta làm việc với nhau, chúng ta gặp những cái khó khăn với nhau. Và khi mà chúng ta sử dụng cái phương pháp thực tập trong khi sống chung và làm việc chung với nhau, thì tự nhiên chúng ta chuyển đổi, có sự chuyển hóa nó xảy ra. Chúng ta trở nên chị em với nhau, chúng ta trở nên anh em với nhau, chúng ta chấp nhận nhau, chúng ta học được cái phương pháp tổ chức và xây dựng một cái tăng thân, một cái gia đình cho có hòa điệu, cho có hạnh phúc. Mà chỉ trong một cái khung cảnh như vậy thì cái người thiền tập mới có thể có sự chuyển hóa mà thôi. Những cái đó không có thể nào thu vào được ở trong băng nhựa. Thành ra những cái cuốn video hay là những cái băng nhựa của chúng ta gửi đi mọi nơi, những cái đó chỉ là những cái phó sản. Phó sản là cái gì? By-product của cái sự tu tập ở làng Hồng thôi. Subproduct của sự tu tập ở làng Hồng thôi. Về làng thì mới thấy được, mới tiếp xúc được, mới kinh nghiệm được cái sự thực tập ở trong tăng thân. Và sau khi được đào tạo ở tại làng Hồng thì theo nguyên tắc là mình phải có khả năng tạo dựng một cái tăng thân nơi cái địa phương mình cư trú, tạo lập một cái tăng thân nó có không khí của một gia đình, trong đó người này chấp nhận người kia như là anh của mình, như là em của mình, như là chị của mình, và sống có hài hòa, có hòa điệu và có hạnh phúc, để cho sự thực tập có thể đem lại sự chuyển hóa. Cái đó là một phép thực tập quan trọng trong khi quý vị cư trú và Hòa giáo ở tại làng Hồng. Nếu chúng ta đọc một cuốn sách về thiền hành mà chúng ta tự tập thiền hành thì chúng ta cũng có thể đi tới một cái kết quả nào đó. Nhưng mà nếu chúng ta ở trong một cái tăng thân mà tất cả mọi người đều đi thiền hành, đều biết đi thiền hành, không phải là mỗi một lần trong một ngày mà suốt cả ngày, thì nếu chúng ta thực tập như vậy trong một tuần lễ thì đã có cái sự thay đổi ở trong con người của chúng ta. Nếu chúng ta thực tập một tháng cho hết lòng, và là hạ thủ công phu, thì nó đã có sự thay đổi trong con người của chúng ta. Sư cô, sư chú ở làng Hồng mà khi đi ra ngoài thì người ta nhận ra được cái sự khác biệt với những sư cô, sư chú không ở làng Hồng, là tại vì trong thời gian ở làng Hồng họ thực tập thiền hành. Và những người nào mà hạ thủ công phu, tức là get down to real practice, hạ thủ công phu là vậy đó, thì 7 ngày thôi đã có sự thay đổi trong con người của mình. Huống hồ là mình ở 2 năm hay là 4 năm. Thì trong khi mình thực tập đi thiền hành đó, thì mình bắt đầu mình nắm lấy cái tập khí đi như bị ma đuổi của mình và mình chuyển hóa nó. 20 năm qua, 30 năm qua mình đã đi, mình đã học đi, mình đã tập đi như bị ma đuổi. Bây giờ về làng Hồng có cơ hội trở về. Các vị Phật tử mới tới làng Hồng lần đầu tiên,
Ngay cả các vị xuất gia mới tới lần đầu tiên, mình nhìn cái cách họ đi là mình biết rằng người này chưa thực tập thiền hành, mình biết liền tức. Và những vị đó phải nhìn các người khác để thấy rằng những người khác họ đi những bước thong dong, thảnh thơi, an trú trong hiện tại. Và nếu mình thật tình có chí muốn tu học thì chỉ nội trong vài ngày là mình thay đổi. Và những bước đi của mình bắt đầu nó có phẩm chất của cái sự dừng lại, của cái sự an trú trong hiện tại. Và mình bắt đầu nuôi dưỡng được mình bằng cái an lạc và cái hạnh phúc của sự thực tập. Nếu mà mình thực tập đi những cái bước đi vững chãi, đi những cái bước đi an trú trong chánh niệm đã về đã tới, thì cố nhiên cái phẩm chất của những bước đi đó nó sẽ được tăng tiến. Người ta nhìn vào mình, người ta thấy có yếu tố của sự vững chãi và có yếu tố của sự thảnh thơi. Ban đầu nó chỉ có lo lắng, có sự hấp tấp, có sự vụt chạc, có sự không an tâm. Nhưng mà cứ đi thiền hành đi từng bước theo cái phương pháp đã dạy, thì từ từ mình dừng lại được. Và tự nhiên trong bước chân của mình nó bắt đầu có yếu tố của sự vững chãi, có sự thảnh thơi. Và khi mà trong bước chân mình có yếu tố vững chãi, có yếu tố thảnh thơi, tức là mình đã có an lạc, bắt đầu có an lạc, có hạnh phúc. Chỉ cần đi thôi. Mà trong kinh có nói rằng vững chãi và thảnh thơi là hai đặc tính của Niết Bàn. Niết Bàn không phải là một cái gì trừu tượng. Niết Bàn được làm bằng vững chãi và thảnh thơi. Cái người mà không có vững chãi, mình nhìn vào mình biết liền. Lung lay từ thân thể cho đến lung lay từ tâm hồn, không có vững được. Vững chãi như núi xanh. Thảnh thơi là yếu tố tự do. Có tự do thì mới có hạnh phúc. Có tự do ở trong tâm của mình, không có bị ràng buộc. Ngoài đời họ hay chỉ nói về cái tự do bên ngoài, tự do chính trị. Nhưng mà trong đạo thì chúng ta nhấn mạnh đến cái tự do của tâm linh. Tự do tức là cái sự thảnh thơi, không có bị ràng buộc. Cái gì ràng buộc? Cái sợ hãi nó ràng buộc mình, cái lo lắng nó ràng buộc mình, cái giận hờn nó ràng buộc mình. Chúng ta có rất nhiều sợi dây trói buộc của chúng ta, và chúng ta thực tập để mà tháo gỡ những cái sợi dây đó. Và hoa trái của sự thực tập là sự thảnh thơi, không có lo lắng, không có giận hờn, không có sợ hãi, có thể an trú được, có thể có hạnh phúc được ngay trong giây phút hiện tại. Và càng thực tập thì những cái yếu tố vững chãi và thảnh thơi càng tăng tiến, nghĩa là chúng ta tiếp xúc được với Niết Bàn càng lúc càng sâu. Quay về ở đây tức là trở về nhà, và nương tựa tức là an trú ở cái nhà đó, ở cái quê hương đó. Chúng ta biết rằng mỗi chúng ta đều có quê hương cả, quê hương tâm linh mà chúng ta đã đánh mất bằng cái sự đi hoang. Và sự thực tập của chúng ta là đưa chúng ta trở lại cái quê hương đó. Và cái phương pháp đầu tiên mà chúng ta thực tập là phương pháp đi. Mỗi bước chân đều giúp ta trở về quê hương. Đi mà không cần tới. Nếu tới, tức là tới trong một bước chân. Cái đó gọi là thiền hành.
Có một cuốn sách nhỏ gọi là Thiền hành yếu chỉ, nó có bằng tiếng Anh, tiếng Đức, có cả tiếng Tàu nữa. Thiền hành yếu chỉ, Guide to Walking Meditation. Chúng ta có thể đọc cái tập đó cho nó kỹ. Chúng ta đem ra thực tập liền. Chúng ta thực tập với những người đang cư trú với chúng ta. Chúng ta hãy thực tập bất cứ một lúc nào, một khi nào chúng ta có cái nhu yếu muốn di chuyển từ chỗ này sang chỗ khác, dầu là chỉ đi 3 bước, cũng là thực tập thiền hành. Thật trong cái khóa tu mùa đông này, tất cả chúng ta đều thực tập thiền hành theo cái kiểu đó, để mà trở về, để mà chấm dứt cái sự đi hoang. 3 tháng nhiều lắm, cơ hội rất lớn. 3 tháng mà hà thú công phu getting down to the real practice là nhiều lắm, có phước lắm mới có cái cơ duyên để mà thực tập với tăng thân trong 3 tháng. Trong khi đi, chúng ta phối hợp cái hơi thở và cái bước chân. Đây là nói chuyện đi thiền hành ở ngoài. Nếu cần đi mau, chúng ta cũng có thể đi mau. Nhưng mà đi mau trong chánh niệm thì nó không có giống như là đi bị ma đuổi khi bị ma đuổi. Khi hơi thở vào, nó có thể được đo bằng cái số của bước chân của mình. Ví dụ như là khi mình thở vào, mình đi 2 bước thì nó đã về. Khi hơi thở ra, trong hơi thở ra thì mình có thể đi 2 bước, mình đã tới, đã về, đã về, đã tới. Tuy nhiên, những cái quán ngữ này nó chỉ là những cái phương tiện thôi. Chúng ta đừng có nói đã về trong khi chúng ta đang trôi lăn. Chúng ta đừng có nói đã tới trong khi chúng ta đang trôi lăn. Khi mà chúng ta nói đã về thì chúng ta phải thực sự về. Khi mà chúng ta nói đã tới thì chúng ta phải thực sự tới. Đó là bí quyết của sự thành công. Nếu không thì cũng giống như là mình đếm tiền dùng cho người khác, ở nhà băng đếm suốt năm nhưng mà không có đồng nào. Đã về thì mình phải về thật, mình phải trở về an trú trong hiện tại, mình phải buông bỏ sự lo lắng về quá khứ, mình phải buông bỏ sự sợ hãi về tương lai. Tại vì bây giờ ở đây là cái nhà của mình rồi, là cái quê hương của mình rồi. Trở về trong cái giây phút hiện tại. Giây phút hiện tại có sự sống, có tổ tiên, có Bụt, có cha mẹ. Mình tiếp xúc lúc nào cũng được. Với điều kiện là trở về cái điểm này. Trở về cái điểm này thì có đủ hết, từ sự sống cho đến tổ tiên. Mình có thể đi mau hay là đi chậm tùy theo mình. Và hơi thở vào có thể ngắn hơn hơi thở ra nếu mình muốn. Tại vì đối với những người mới thực tập thì cái hơi thở ra thường thường là nó dài hơn hơi thở vào. Ví dụ như mình thở vào, mình có thể bước 2 bước thôi. Nhưng mà khi thở ra, mình có cảm tưởng rằng mình sẽ thoải mái hơn nếu mình bước 3 bước. Thì trong trường hợp đó, mình thực tập đã về, đã tới,
đã tới, đã tới 2-3, cái nhịp 2-3. Thì cái nhịp đó hoặc là 2-2, hoặc là 2-3, hoặc là 3-3, cái đó hoàn toàn là do mình quyết định, tùy theo cái nhu yếu của hai lá phổi của mình. Ví dụ mình ban đầu mình thực tập 2-3 thì thấy rất thoải mái, đã về, đã tới, đã tới. Nhưng một lát sau á, thì cái phổi của mình nó nói với mình rằng bây giờ anh cho tôi 3-3 thì tôi thích hơn. Thì lúc đó mình chuyển thành đã về, đã tới, đã tới, đã tới. Mình phải luôn luôn để ý tới cái nhu yếu của lá phổi của mình, nó muốn bao nhiêu mình cho bấy nhiêu. Mình đừng có ép nó, đừng có tưởng rằng là thở sâu hơn thì tốt hơn, chậm hơn thì tốt hơn. Mình để ý tới cái nhu yếu của nó. Và sau khi mình thực tập 10 phút, 15 phút thì tự nhiên hơi thở của mình nó sẽ tự động, nó sâu hơn, nó chậm hơn. Và cái phẩm chất, cái an lạc của hơi thở nó sẽ tăng tiến. Nói tóm lại là chúng ta đừng có thực tập theo cái kiểu hình thức. Chúng ta phải thực sự thực tập ở trong lòng, phải thực tập trở về trong mỗi bước chân. Quê hương đi về làm sao? Trên mỗi bàn chân là nó như vậy. Mỗi bước chân nào chúng ta cũng dẫm trên cái quê hương của chúng ta. Quê hương đây tức là cái gốc rễ, cái cội nguồn của chúng ta. Quê hương là tổ tiên, là cha mẹ, là Bụt, là thầy. Bước chân nào chúng ta cũng phải dọc trên quê hương tất cả. Đã về, đã về, đã tới, đã tới. Trên sàn gỗ, hay là trên đường đất, hay là trên bãi cỏ, chỗ nào cũng là quê hương. Ăn thua là cái tâm mình nó trở về với hiện tại. Lâu lâu chúng ta ngừng lại, có thể chúng ta thấy một cái cây đẹp, hay là một tờ lá đẹp, rồi chúng ta nghe tiếng chim hót. Thì cái cây đẹp đó, cái tờ lá đó, cái tiếng chim hót đó, nó cũng thuộc về cái lĩnh vực của quê hương ta. Chúng ta ngừng lại, chúng ta thở, mỉm cười và nhận diện những cái hiện tượng màu nhiệm đó. Ở trong cái cây đó, ở trong tờ lá đó, ở trong tiếng chim ca đó, nó có Bụt, có tổ tiên, nó có quê hương. Chúng ta mỉm cười, chúng ta nhìn những cái đó, chúng ta tiếp xúc. Lúc đó chúng ta không có bước chân, nhưng mà chúng ta vẫn tiếp xúc với quê hương như thường. Khi mà chúng ta đi thiền hành chung thì lâu lâu chúng ta nghe một tiếng chuông, chúng ta dừng lại cùng nhau, chúng ta tiếp xúc với trời xanh, chúng ta tiếp xúc với mây trắng, chúng ta tiếp xúc với tiếng chim, với lá vàng. Và trong cái giây phút đó, chúng ta phải an trú trong hiện tại. Nếu không thì trời xanh, mây trắng, lá vàng, tiếng chim hót sẽ biến mất, nhường chỗ cho cái sự trôi lăn của chúng ta trở lại. Chà, ngày mai mình phải làm sao đây? Hôm qua mình quên làm cái này, làm cái kia, tức là mình trôi lăn. Thở vào, tôi thấy trời hôm nay xanh quá. Thở ra, tôi cảm thấy có hạnh phúc. Thở vào, tôi nhận diện sương mù buổi sáng. Thở ra, tôi mỉm cười với sương mù. Mình dùng cái hơi thở để mình giữ cái tâm mình lại trong giây phút hiện tại, để tiếp xúc với những cái gì đang xảy ra
Khi một tiếng chuông đồng hồ nó reo đó, thì nó cũng là một cái dấu hiệu, một cái sự nhắc nhở để chúng ta trở về với hơi thở và tiếp xúc với sự sống trong giây phút hiện tại. Tại là không thì khi mà chúng ta nghe tiếng điện thoại reo, chúng ta cũng thực tập. Chúng ta biết rằng cái hơi thở có ý thức đó, nó rất mầu nhiệm. Thở vào, biết mình thở vào. Thở ra, mình biết mình thở ra. Thở vào, mình thấy một cái ngọn lá vàng. Thở ra, mình mỉm cười với cái ngọn lá vàng. Mình tiếp xúc với cái ngọn lá vàng. Thì hơi thở đó nó bảo hộ mình, nó duy trì cái chánh niệm của mình, nó giúp cho mình ở lại với cái giây phút hiện tại. Cho nên người tu mà không có biết sử dụng cái phương pháp hơi thở chánh niệm, pháp an ban, thụ ý, thì không biết làm sao mà có thể tu được. Đi thiền hành có thể đem lại rất nhiều hạnh phúc. Chỉ cần đi thôi là có nhiều hạnh phúc. Có một cái cô đó, cô làm việc ở Paris. Bữa sáng mai cô phải bữa sáng sớm cô phải ăn sáng, rồi cô phải lấy xe điện hầm để cô tới cái trụ sở ở chỗ làm việc. Và nhiều khi cô phải chạy thì mới bắt kịp một cái chuyến xe điện hầm metro. Có một bữa cô đi vào trong thang máy thì cô gặp một cái bà đó cũng là đứng ở trong thang máy. Thì cô chào bà buổi sáng và cô than rằng là sống mà phải chạy thì thiệt là đời sống không có đáng sống. Họ gặp nhau thì họ phải nói với nhau một câu gì đó. Thì hôm đó là cái câu mà cô ta nói với cái bà kia: Faut toujours courir comme ça, c'est pas une vie hả? Thì cái bà cụ mới đưa mắt nhìn cô từ đầu tới gót chân. Bà nói nhưng mà cô còn có hai cái chân khỏe, cô chạy được. Tôi vô phương, tôi mà chạy là tôi té sắp liền, té ngửa liền. Cô không biết là cô có hạnh phúc. Sự thực là như vậy. Có được hai cái cặp giò còn mạnh là một hạnh phúc rất lớn. Chỉ cần đi thiền hành, chỉ cần chạy thôi là có hạnh phúc rồi. Mà cái hạnh phúc đó nó vượt khỏi cái tầm tay hoặc là cái tầm chân của cái bà cụ kia. Bây giờ cụ cũng muốn chạy đi nữa, cụ chạy cụ không được. Ví dụ có một nhà phi hành gia không gian được gửi lên trên mặt trăng để mà nghiên cứu cái gì đó, thì cái phi thuyền của anh ta nó trục trặc, anh ta trở về không được. Và cái bình chứa dưỡng khí của anh ta chỉ đủ để cho anh ta sống được 3-4 ngày nữa. Anh biết là anh ta sẽ chết, là tại vì cái từ Houston đó, người ta không có thể nào kịp thời để gửi lên mặt trăng một cái phi thuyền khác cho anh ta trở về. Đây là chuyện ví dụ thôi. Thì biết trước rằng trong 4 ngày nữa mình sẽ hết dưỡng khí và mình sẽ chết. Thì thử hỏi cái anh chàng ở trên mặt trăng đó nghĩ gì và ước mơ gì, hạnh phúc là cái gì. Ở trên mặt trăng hình như đi thiền hành không được.
Tại vì cái trọng lượng khác, chỉ có thể nhảy thôi chứ đi không có được. Thì anh ta mới nhớ tới cái trái đất của mình, cái hành tinh của mình, nó rất là xinh đẹp. Từ mặt trăng mình nhìn lên trái đất, chứ phải nhìn xuống, mình nhìn lên trái đất thì thấy trái đất nó xinh đẹp vô cùng, màu biển xanh. Quý vị có thấy cái hình trái đất chụp từ trên không gian đẹp lắm, và nhìn cho kỹ thì thấy mình đang đi ở trên đó. Mình nhìn thấy những con sóc nó đang trèo lên trên mấy cây hồ đào, mình thấy những cái dòng suối chảy róc rách ở trong đó. Nếu mình nhìn sâu với chánh niệm thì mình thấy biết bao nhiêu màu nhiệm nó đang xảy ra trên cái hành tinh nhỏ bé đó. Ở trong thời gian quá khứ 30 năm, 35 năm, mình chưa bao giờ thực sự thưởng thức cái đẹp của cái hành tinh này. Mình luôn luôn chạy như bị ma đuổi. Mình gây lộn với người này, mình ganh tị với người khác, mình chạy theo cái này, mình chạy theo cái kia. Chưa bao giờ mình thấy được cái đẹp, hưởng được cái hạnh phúc của một người thảnh thơi bước những bước chân nhẹ nhàng trên cái hành tinh xinh đẹp đó. Thì nhà phi hành gia không gian này, cái ông astronaut này, tự hỏi là cái gì là quý nhất cho mình, bây giờ mình muốn cái gì. Thì cái ước muốn duy nhất của anh ta là có thể trở về được với trái đất. Anh ta bây giờ không muốn làm gì nữa, không có cần phải có bằng tiến sĩ nữa, hay là một cái chức chủ tịch nữa. Anh ta chỉ muốn trở về trái đất để có thể bước được những cái bước chân thảnh thơi nhẹ nhàng trên trái đất là hạnh phúc lớn rồi. Thì đối với chàng phi hành gia không gian, đó là ước mơ sâu sắc nhất. Những cái ham muốn khác nó lạnh như tro tàn, nó chỉ còn một cái ham muốn duy nhất thôi, là được trở về cái quê hương, cái hành tinh xinh đẹp đó, và để bước những cái bước chân thảnh thơi trên đó là đủ hạnh phúc rồi. Anh chàng giác ngộ, và cũng may mắn cho anh chàng trở về được. Thì chúng ta, tất cả chúng ta đều là những anh chàng phi hành gia không gian đã từ mặt trăng trở về. Chúng ta đã trở về được đây rồi. Bây giờ chúng ta muốn cái gì? Chúng ta muốn chạy theo cái gì? Chúng ta có khả năng bước những bước chân nhẹ nhàng, thảnh thơi, hạnh phúc trên cái hành tinh xinh đẹp này của chúng ta hay không? Hay chúng ta còn muốn đuổi theo một cái gì nữa, chạy theo một cái gì nữa? Cho nên đi thực hành có thể đem lại cho chúng ta hạnh phúc rất lớn. Và mỗi bước chân nó nuôi dưỡng cái thân và cái tâm của chúng ta. Mỗi bước chân nó có thể chuyển hóa, nó có thể tháo gỡ được những cái khổ đau, những cái ràng buộc ở trong tâm chúng ta. Chỉ đi thôi, chỉ đi thiền hành thôi là đủ cho hạnh phúc rồi. Phải hạ thủ công phu, phải get down to the real practice. Tại vì cái công phu này nó không có khó khăn, nó không có mệt nhọc. Cái công phu này nó đem lại an lạc hạnh phúc trong từng phút từng giây của sự thực tập. Chúng ta là những người giàu có, chúng ta có dư những cái điều kiện của hạnh phúc, nhưng mà chúng ta không có hạnh phúc tại vì chúng ta đi hoang, chúng ta không có khả năng trở về. Và thiền hành là một trong những cái phương pháp thực tập để trở về, và chúng ta có thể trở về trong giây lát. Đi Paris thì phải đi tới 3-4 giờ TGV, nhưng mà trở về quê hương một hơi thở.
hơi thở phối hợp với bước chân. Có người có thể bước những bước chân chánh niệm mà không cần theo dõi hơi thở. Trong ta ai cũng có khả năng đó, là bước 1, 2 bước hay 3, 4 bước có chánh niệm mà không cần phải phối hợp với hơi thở. Nhưng mà phần lớn chúng ta đều không có thể duy trì bước chân chánh niệm sau một số bước. Và vì vậy cho nên nếu mà chúng ta nuôi dưỡng được hơi thở và phối hợp được hơi thở và bước chân thì chúng ta có thể tiếp tục bước những bước chân chánh niệm. Chúng ta có thể đi như vậy trong cả giờ đồng hồ mà vẫn không có đánh mất cái chánh niệm của bước chân. Còn nếu chúng ta không có biết sử dụng hơi thở ý thức thì bước chân chánh niệm của chúng ta có thể bị đánh mất. Cái sự suy nghĩ, một khi mà cái sự suy nghĩ nó trở về thì chúng ta trôi lăn thì hành tinh xinh đẹp mất đi, chúng ta cũng mất đi. Chỉ còn cái sự suy nghĩ về quá khứ, về tương lai, chỉ có sự lo lắng, sự buồn khổ nó trở về, nó kéo ta đi, mà nó trở về lại. Và vì vậy cho nên hơi thở ý thức nó bảo vệ ta, nó giữ gìn ta được ở tại quê hương, không có cho chúng ta đi hoang trở lại. Và sự đi hoang nó có thể xảy ra bất cứ trong giờ phút nào của đời sống hàng ngày. Chúng ta sẽ có cơ hội đi thiền hành sáng nay, đi chung.